khi Kim Hon-hee đang ngồi trong lớp học tại trường đại học ngoại ngữ Bình Nhưỡng. Một cán bộ của trường bất ngờ bước vào và ngắt lời của giáo viên. Người này gọi đích danh Kim Hon-hee và bảo bà thu dọn sách vở để lên văn phòng hiệu trưởng ngay lập tức. Cả lớp học chìm vào sự im lặng, tò mò. Tại văn phòng không phải các thầy cô giáo đón cô, mà là một người đàn ông ăn mặc rất chỉnh tề, toát ra vẻ quyền lực đáng sợ. Họ tự giới thiệu là cán bộ từ Trung ương Đảng, thực chất là Bộ Đối ngoại. Họ không giải thích dài dòng, chỉ nhìn cô và nói cô đã được Đảng chọn. Ngay khi bước ra khỏi cổng trường, cô nhìn thấy một chiếc xe sedan Volga màu đen, loại xe biểu tượng của cơ quan quan chức và mật vụ thời bấy giờ, đang nổ máy chờ sẵn. Họ yêu cầu cô bước vào hàng ghế sau và kể từ khoảnh khắc chiếc cửa xe đóng lại, cuộc đời của một cô gái 17 tuổi chính thức bước sang một lối rẽ không thể quay đầu. Chào mừng sự trở lại của tất cả quý vị với kênh Julie Story, vụ án có thật. Với những câu chuyện trên thế giới và Việt Nam mình, Julie sẽ đem đến cho tất cả quý vị với một lối kể khách quan và tôn trọng sự thật. Hy vọng rằng quý vị sẽ yêu thích cách kể chuyện của Julie và gửi tặng cho Julie một like, share video và comment những ý kiến của tất cả quý vị ở bên dưới video nhé. Cảm ơn quý vị rất nhiều và giờ đây thì chúng ta cùng vào việc. Chiếc xe chở cô gái thẳng về nhà riêng để thu dọn đồ đạc cá nhân. Cô không kịp chia tay bạn bè hay nói bất cứ một lời nào. Các sĩ quan tình báo đi cùng vào tận trong nhà, đứng giám sát chặt chẽ từng hành động của cô. Họ chỉ cho phép cô đem theo một vài bộ đồ giản dị và những vật dụng vệ sinh cá nhân cơ bản nhất. Mẹ của Kim Hon-hee vô cùng bàng hoàng và sợ hãi khi thấy con gái đột ngột trở về nhà cùng những người đàn ông lạ mặt đầy vẻ nghiêm nghị. Bà hiểu rằng con của mình đã lọt vào mắt xanh của cơ quan quyền lực cấp cao. Dù đau lòng, mẹ của bà chỉ biết khóc nức nở và đưa cho con gái một số tiền nhỏ và một chiếc nhẫn kỷ niệm mà bà không dám nói bất cứ câu nào. Cha của cô lúc đó đi làm vắng mặt nên hai cha con thậm chí không có cơ hội nhìn mặt nhau lần cuối. Trước khi bước lại lên xe để đi đến trường huấn luyện, vị sĩ quan nghiêm giọng ra lệnh cho cô và gia đình tuyệt đối không được hé lộ với bất kỳ ai, kể cả họ hàng hay bạn bè thân thích, về việc đồng chí đi đâu hay làm gì. Đây là bí mật quốc gia. Nếu tiết lộ, gia đình đồng chí sẽ phải chịu trách nhiệm trước Đảng. Chiếc xe Volga đen lao bút đi trong sự bất lực của người mẹ đứng khóc bên đường, đưa Kim Hon-hee thẳng tiến vào vùng núi thung lũng hẻo lánh để bắt đầu cuộc đời của một điệp viên ngầm. Ngày 28 tháng 11 năm 1987, chuyến bay KL-858 của hãng hàng không Korea Air vận chuyển hành khách quốc tế từ thủ đô Baghdad đến Seoul, Hàn Quốc. Trên chặng thứ hai của chuyến bay này từ Abu Dhabi tới Thái Lan, vào lúc 2 giờ 5 phút chiều, chiếc Boeing 707 này đã nổ tung ngay trên bầu trời. Xác máy bay rơi xuống khu rừng gần biên giới Thái Lan. May mà hộp đen không tìm thấy. Toàn bộ 113 người trong số đó là công dân của Nam Hàn, có một người Ấn Độ và một người Liban. Vụ nổ này xảy ra giữa lúc Nam Hàn đang chuẩn bị cho cuộc bầu cử quốc hội và Olympic Seoul năm 1988. Có một điều đáng nói là cái tín hiệu cuối cùng điện đàm của cái người phi công ở trước vụ nổ 4 phút là chúng tôi mong rằng sẽ đến được Bangkok đúng giờ, thời gian và vị trí ổn định. Điều này cho thấy rằng cho đến lúc gần hạ cánh vẫn không có điều gì xảy ra. Khi mà điều tra toàn bộ hành trình chuyến bay bị nạn, các điều tra viên xác định mấu chốt là lúc máy bay dừng lại tại phi trường Abu Dhabi để tiếp tục chặng thứ 2 bay tới Thái Lan. Kiểm soát các danh sách hành khách bay chặng đầu tiên từ Baghdad đến Seoul thì các điều tra viên Hàn Quốc phát hiện 2 hành khách mang quốc tịch Nhật ngồi ở ghế 7B và 7C đã xuống sân bay Abu Dhabi và là người đáng ngờ nhất. Đó là 2 cha con Shinichi Hichiya và Mayumi Hichiya. Lực lượng cảnh sát quốc tế lập tức phong tỏa tất cả các hướng bay để truy tìm 2 người này. Ngay lúc ấy, nguồn tin quan trọng báo rằng 2 cha con người Nhật này đã bay tới Bahrain và đang dự định tiếp tục bay tới Rome. Nhưng Đại sứ quán Nhật tại Bahrain xác nhận
sổ thông hành của họ là giả và đã bắt giữ họ ngay tại sân bay. Khi lực lượng an ninh Hàn Quốc ập đến bắt giữ, hai cha con người này đã lập tức rút trong người ra 2 đầu lọc thuốc. Và người cha lập tức cắn vào một phần đầu lọc thuốc và đã chết ngay lập tức tại hiện trường. Người con cũng đã cắn vào cái đầu lọc thuốc nhưng may mắn được cứu sống. Ngày 15 tháng 12 năm 1987, sau khi được chuyển về Seoul, suốt nhiều ngày thẩm vấn, cô gái với cái tên Mayumi Kichiya luôn khẳng định mình vô tội. Cô ta nói tiếng Nhật rất sành cùng với dáng điệu, cách thức đi đứng, ăn uống đều y hệt như người Nhật, khiến cho các điều tra viên Hàn Quốc không khai thác được gì. Nhưng có một lần, Mayumi vô tình phát âm ra một chữ là nhãn hiệu TV chỉ có ở miền Bắc, nên các điều tra viên Nam Hàn xác định đây có thể là một nữ điệp viên của Bắc Hàn. Chiến thuật điều tra được thay đổi. Hàng ngày, Mayumi được xem truyền hình để hiểu về cuộc sống của người dân Hàn Quốc. Cô ta nhìn thấy sự xa hoa của người dân Hàn Quốc. Cô ta nhìn thấy sự tự do của người dân Hàn Quốc. Và cô ta nhìn thấy sự trân trọng phụ nữ của người dân Hàn Quốc. Cho đến một ngày, cô gái này đã bật khóc và đã nói với một điều tra viên của Hàn Quốc rằng: "Tôi xin lỗi, tôi đã sai rồi và tôi sẽ khai tất cả." Cô ta đã khai tên của cô ta là Kim Huynh Hee. Nói đến đây thì mọi người có nhận ra cái tên này quen hay không? Kim Huynh Hee chính là cô gái năm 17 tuổi đã bị đảng đưa đi và huấn luyện để trở thành một điệp viên. Sau này, chính là người đã gây nên vụ nổ bom của chuyến bay KAL-858 khiến cho 115 người thiệt mạng. Kim Huynh Hee đã khai cô được đưa đến một nơi bí mật để học nghiệp vụ tình báo từ tháng 3 năm 1980. Một chương trình đào tạo rất căng thẳng, ngoài việc thuần thục võ thuật tự vệ, sử dụng các loại vũ khí hóa trang. Rất là căng thẳng thì cô còn phải chuyên tâm trau dồi tiếng nói, phong cách, văn hóa với một thiếu phụ người Nhật. Thiếu phụ người Nhật này rất đáng thương mọi người. Cô này đã bị bắt cóc năm 22 tuổi, bỏ lại 2 đứa con thơ mới có mấy tuổi. Cô gái này mang tên là Yako Taguchi. Cô bị bắt cóc về đây để chuyên tâm đào tạo cho cô gái Kim Huynh Hee này trở thành một người Nhật thật thụ. Ngoài ra, cô còn phải học tiếng Quảng Đông quan thoại với một người phụ nữ Macau cũng bị bắt cóc đến Bắc Hàn. Từ tháng 7 năm 1985 đến tháng 1 năm 1987, Kim Huynh Hee cùng một người khác sử dụng sổ thông hành Nhật giả qua Macau rồi về Quảng Châu, Trung Quốc để học tiếng Hoa. Nhờ đó, cô có thể hóa trang thành một người Nhật hay người Trung Hoa một cách hoàn hảo. Tháng 11 năm 1987, Kim Huynh Hee nhận một mật lệnh đặc biệt, đó là đánh bom máy bay Nam Hàn nhằm làm gián đoạn cuộc bầu cử Quốc hội Hàn Quốc năm 1988 và gây hoang mang cho các đoàn tham gia Olympic Seoul năm 1988. Để thực hiện sứ mệnh, Kim Huynh Hee phải phối hợp với một nhân viên mật vụ huyền thoại của Triều Tiên, Kim Sun-i. Họ đóng giả 2 cha con người Nhật, bay từ Bình Nhưỡng đến Moscow, Nga, tiếp đó đến Budapest, Hungary và ở lại nhà một điệp viên Bắc Hàn khác trong vòng 6 ngày. Ngày 18 tháng 11 năm 1987, cả hai tới thủ đô Vienna của nước Áo bằng xe hơi, sử dụng passport giả, mua vé máy bay của Australia Airlines để bay từ Vienna trở lại Belgrade, Nam Tư, sau đó tới Baghdad, Abu Dhabi và Bahrain. Ngày 27 tháng 11, 2 điệp viên Bắc Hàn khác từ Vienna tới Nam Tư bằng xe lửa, đưa cho nhóm Kim một quả bom hẹn giờ, một cái radio hiệu Panasonic, trong đó có chứa 350 gram thuốc nổ C4, kiếp nổ và một chai đựng 700 ml thuốc nổ dạng lỏng PLS để tăng sức công phá, được ngụy trang như một chai nước. Ngày hôm sau, nhóm của Kim đáp chuyến bay của hãng Iraq Airways bay từ Belgrade tới phi trường Saddam, Baghdad, Iraq. Họ đợi sân bay trong vòng 3 giờ 30 phút để chờ chuyến bay KAL-858. Mục tiêu chính của họ cất cánh vào lúc 11 giờ 30 tại ghế ngồi 7B và 7C. 2 điệp viên đã cài đặt thiết bị nổ. Sau đó, họ xuống máy bay ở sân bay Abu Dhabi. Đúng như kế hoạch,
chiếc máy bay Boeing 707 đã bị nổ tan tành cùng với toàn bộ hành khách và phi hành đoàn. Các mảnh vỡ của chiếc máy bay sau đó trôi dạt vào một bờ biển của Thái Lan. Nhiều người trong số 113 người là công dân Hàn Quốc. Họ đang hân hoan trở về nước sau những năm tháng lao động miệt mài ở Trung Đông. Trở lại Bahrain, cô Kim kể lại, lúc đó cô 25 tuổi, cô đã cố gắng bỏ trốn trong tuyệt vọng. Chúng tôi không có chỗ nào để chạy trốn. Chúng tôi phải rời khỏi Bahrain nhưng không có chuyến bay nào tiếp trong 2 ngày sau đó. Tôi rất lo lắng và muốn phát điên. 2 ngày sau, Kim và ông Kim Soo-y bị bắt. Khi bị khám xét, điệp viên Kim Soo-y đã nói với người đồng chí trẻ của mình rằng đã đến lúc cắn ống thuốc độc. Ông ấy nói điều đang chờ chúng ta là thẩm vấn và cuối cùng là cái chết. Tôi già rồi, nhưng cô còn quá trẻ. Tôi rất tiếc. Cô Kim đã nói như thế này: tôi biết rằng khi một điệp viên thất bại, điệp viên đó phải tự sát. Vì thế, ông cắn thuốc độc và ra đi. Lúc đó tôi chợt nhớ đến mẹ của tôi ở quê nhà và tôi liệm đi. Người điệp viên già đã chết ngay sau đó, nhưng mà cô Kim thì được cứu sống. Sau khi thú nhận toàn bộ hành vi đặt bom chiếc máy bay KAL-858, Kim Hon-hee đã bị xét xử công khai tại Seoul, Hàn Quốc. Vào tháng 3 năm 1990, tòa án Hàn Quốc đã tuyên phạt cô mức án cao nhất là tử hình vì tội mưu sát hàng loạt và khủng bố quốc gia. Bản án này đã nhận được sự đồng thuận từ 115 gia đình nạn nhân xấu số và cũng như là dư luận. Tuy nhiên, chỉ một tháng sau đó, bước ngoặt lớn nhất của cuộc đời cô đã xảy ra khi Tổng thống Hàn Quốc lúc bấy giờ là ông Roh Tae-woo đã đặt bút ký lệnh đặc xá hoàn toàn cho Kim Hon-hee. Quyết định đầy bất ngờ này của chính phủ Hàn Quốc dựa trên những lý do mang tính chiến lược chính trị sâu sắc. Các nhà lãnh đạo Hàn Quốc nhận định rằng Kim Hon-hee không phải là kẻ chủ mưu mà chỉ là một cô gái trẻ ngây thơ bị tẩy não, một công cụ đáng thương của chế độ. Chính phủ muốn giữ lại mạng sống cho cô để cô trở thành một nhân chứng sống, một bằng chứng lịch sử không thể chối cãi trước thế giới về vụ tấn công đẫm máu này. Bước ra khỏi cánh cửa nhà tù với tư cách là người tự do, Kim Hon-hee bắt đầu một cuộc sống mới vô cùng đặc biệt dưới sự giám sát và bảo vệ nghiêm ngặt 24/7 của cơ quan an ninh Hàn Quốc để tránh bị ám sát. Cô đã viết một cuốn tự truyện mang tên Giọt lệ trong hồn để kể lại toàn bộ sự thật, dùng toàn bộ số tiền bán sách để lập quỹ hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân của chuyến bay KAL như một lời tạ lỗi muộn màng. Cô cũng thường xuyên tham gia các buổi trò chuyện để cảnh tỉnh mọi người về sự thật tàn khốc của chiến tranh và sự nguy hiểm của việc bị thao túng tâm lý. Kim Hon-hee sống dưới sự bảo vệ đặc biệt của chính phủ Hàn Quốc vì luôn lo sợ bị điệp viên Bắc Hàn ám sát. Trong quá trình này, định mệnh đã đưa cô nảy sinh tình cảm với 9 người sĩ quan an ninh từng chịu trách nhiệm bảo vệ và điều tra cô. Năm 1997, cô kết hôn với người cựu sĩ quan này. Hai người có với nhau 2 người con. Cả gia đình phải sống ẩn dật, liên tục thay đổi chỗ ở và giấu kín danh tính thật để bảo vệ an toàn cho những đứa trẻ. Bà từng chia sẻ rằng nỗi sợ hãi lớn nhất không phải là cái chết, mà là sự sợ hãi an nguy của chồng con nếu thân phận bị bại lộ. Trong thời gian huấn luyện tại Bắc Triều Tiên, khoảng năm 1981 đến năm 1983, Kim Hon-hee đã sống chung và học tiếng Nhật từ một người phụ nữ bị bắt cóc tên là Yaku Taguchi. Cô gái này thật sự rất là tội nghiệp. Cô Taguchi là một bà mẹ đơn thân người Nhật bị bắt cóc từ bờ biển Nhật Bản năm 1978 khi đang nuôi 2 con nhỏ, con trai 1 tuổi và con gái mới có 3 tuổi. Tại Bắc Triều Tiên, cô bị ép làm giáo viên dạy ngôn ngữ và văn hóa Nhật cho các điệp viên và trong đó có Kim Hon-hee để họ có thể đóng giả người Nhật hoàn hảo. Kim Hon-hee kể rằng cô giáo Taguchi thường xuyên khóc trong đêm vì nhớ thương những đứa con bị bỏ lại quê nhà. Vào năm 2009, tại thành phố Busan, Hàn Quốc, một cuộc gặp gỡ lịch sử đã diễn ra giữa Kim Hon-hee và Ko Chio, chính là đứa con trai lúc mà cô gái người Nhật bị bắt cóc mới có 1 tuổi. Bây giờ đã là một người đàn ông trưởng thành. Và vào ngày 11 tháng 3 năm 2009, họ đã gặp nhau. Lúc này thì cô đã run run và nắm tay cậu
thanh niên này nói một câu: mẹ của anh vẫn còn sống, đừng từ bỏ hy vọng. Tại sao? Tại sao phải nói như vậy? Bởi vì sau khi cái vụ mà cái người phụ nữ này bị bắt cóc được biết đến, được thế giới biết đến, thì sau đó người phụ nữ này đã bị tuyên bố gặp tai nạn giao thông và qua đời. Kim Huynh Hy đã cố gắng nói với những đứa con đừng từ bỏ hy vọng, bởi vì cô tin rằng mẹ của chúng vẫn còn. Sau khi Kim Huynh Hy đầu hàng, khai ra toàn bộ sự thật và nhận sự đặc xá từ chính phủ Hàn Quốc, gia đình của bà ở quê nhà đã phải gánh chịu một kết cục vô cùng thảm khốc. Do tính chất nghiêm trọng của vụ án mang tầm quốc tế, chính quyền quê nhà đã lập tức áp dụng hình phạt tàn khốc nhất đối với những người thân của bà để trả đũa việc bà phản bội. Toàn bộ gia đình của Kim Huynh Hy, bao gồm cha mẹ, các anh chị em ruột và cả họ hàng thân thích, đều bị bắt giữ ngay lập tức. Họ bị khép vào tội phản quốc và bị xóa bỏ hoàn toàn danh tính công dân thành phố Bình Nhật. Toàn bộ tài sản bị tịch thu, nhà cửa bị niêm phong và họ áp giải lên những chuyến xe quân sự bí ẩn để đưa đi lưu đày biệt xứ tại các trại cải tạo lao động khổ sai ở những vùng núi hẻo lánh. Tại các trại tập trung này, gia đình bà đã phải sống trong những điều kiện vô cùng khắc nghiệt và tồi tệ. Họ phải làm những công việc nặng nhọc như đào mỏ, khai thác hoặc là làm nông nghiệp thô sơ với mười mấy tiếng mỗi ngày dưới sự giám sát vũ trang chặt chẽ. Khẩu phần ăn của họ bị cắt giảm tối đa, chỉ có ngô vụng và muối, dẫn đến tình trạng suy dinh dưỡng nghiêm trọng. Sức khỏe của cha mẹ bà, vốn là những người tri thức và quan chức ngoại giao có tuổi, đã nhanh chóng suy sụp trong môi trường lao tù lạnh lẽo. Nỗi đau đớn lớn nhất của gia đình bà không chỉ là sự đầy ải về thể xác, mà là sự tra tấn về tinh thần khi họ bị ép phải nghe truyền thông nhà nước liên tục tuyên bố phủ nhận sự tồn tại của Kim Huynh Hy, coi bà là một kẻ lừa đảo do Hàn Quốc dựng lên. Trong cuộc phỏng vấn này với các đài truyền hình quốc tế BBC, Kim Huynh Hy đã bật khóc khi nhắc đến gia đình. Bà thừa nhận rằng quyết định thú nhận sự thật tại Seoul là một lựa chọn vô cùng đau đớn, vì bà thừa biết số phận nghiệt ngã đang chờ đợi cha mẹ mình ở quê nhà. Cho đến tận ngày nay, bà hoàn toàn mất liên lạc và không có cách nào biết được liệu những người thân yêu của mình còn sống sót sau nhiều thập kỷ lưu đày tàn khốc đó hay không. Cuốn tự truyện Giọt lệ trong hồn, cuốn sách là dòng văn tự nghẹn ngào, vừa là lời thú tội chấn động, vừa là tiếng khóc sám hối muộn màng của một nữ điệp viên, một nữ cựu điệp viên. Qua từng trang sách, cô Kim Huynh Hy này đã bóc trần sự thật tàn khốc của quá trình tẩy não để biến một cô sinh viên ngây thơ trở thành sát thủ, đồng thời tái hiện nỗi đau đớn tột cùng của những nạn nhân trên chuyến bay KAL 858. Cuốn tự truyện không chỉ mang bằng chứng lịch sử, đập tan những lời dối trá chính trị, mà là toàn bộ doanh thu của nó đã được bà dành trọn để làm quỹ bồi thường cho gia đình của các nạn nhân đã thiệt mạng trong chuyến bay đó. Coi như là một sự đền bù, dù bà biết rằng mãi mãi vẫn không đủ. Phải nói rằng đây là một vụ án rất đáng để nghe, và Julie đã dành rất là nhiều ngày để tìm hiểu cái vụ án này, gửi đến cho tất cả quý vị. Nó rất là sâu sắc đối với Julie. Và cảm ơn quý vị đã nghe video cho đến tận cái giây phút cuối này. Và quý vị ơi, nếu như quý vị thích cách kể chuyện của Julie thì hãy đăng ký kênh, share video, like video và gửi lại những bình luận của quý vị bên dưới nha. Cảm ơn quý vị rất nhiều và hẹn gặp lại những video sau.